Hi สบายดีย้อจงกูยอป้าวือกูยอเนี่ยท้ายย่างกูยออีถึงเขามุ้งบลอตัวอันนี้ย้อแต่ชมิกาเนาะกูขอ YouTube เนาะกูว่าจะไปชัวเล่งสุดตัวใช้จีให้ย้อซ้ำบลอเต้ไทยเต้แล้วไปย้อซ้ำเมกาเนาะกูซาก็ไม่ชัวเล่งสุดตัวกงกูไปย้อหล่อเจมูโอเคนู่นเอากูร้องเชียให้แต่กูเต้าเคขอ YouTube ใช้หนูเนาะรอเปียจูไปจังก็มุ้งบลอตัวอันนี้ย้อแต่ชมิกาเนาะให้แต่ไปวันเน่งลิจาเป้คือนอกคือเฮาลิจาเป้รุ่นเน่งเจอจางลิจาเถาเป้ย้อมปลอเต้เทียเถาเป้เราวันเน่งย้อยเมกาเต้จริงๆอย่าไปจ่องก็มุ่งปล่อยอย่าตัวเน่งย้อแต่เชมิกาเนาะเมทิเลียบ้างต้องเมตุเข่งไม่เทจีเจ้งจินชายไม่เทจียัวเชียลิกูเถากูชิตาเป้าอีหยาชิลีกูที่ได้มั่วขอไอเดียแต่กูจะอ้วขอ YouTube เนาะเราปังจะเป้จอยยมตัวนิ่งยอแต่เสือเนาะเทลิชียัวก็ไม่เป้าอันเดไม่บ้างไม่ตุเข่งอันเดเท่ากูย้อมโปรเต้กูยังจีตอสาให้เตียกูอยู่ไล่ตัวอันนิ่งยอแต่ชูมิกาเนาะกูยังชีย้อยตัวหนึ่งรองเกาลอเชียโมปิงเสือชิลีชิตาลินเดอร์เราไปจึงchỉ nhớ cho mong thia pe chừng nhớ đừng lo xứ ta lu cho lu đỡ mà pe gì xứ dòng mong thì của lu nên của chỉ tàu sáng hay tàu của tàu mong mẹ cà là bây giờ tàu tua nhớ tới sự mẹ cà nó ta chỉ cũng mong cơ của nhẹ lùa cũng mấy tu phong dư nửa tua ổn định nhớ tới sự mẹ cà nó nửa cô tí to tao của từ bây giờ nó nửa cô tí to tao cô xí thả của bây giờ cô cho lùa đeo nửa mua gió cũ chị thao đỡ chuyện nửa cô mua gió cũ sai gì lúc đi xứ chị nửa cô anh tao đỡ to tao của tua tới sự nó làว่าจะเจ้าว่าจะเจ้านึกจู่เขาเก๋ไปอยู่เต้ากูต่อเต้ากูตัวย้อนแต่เชิงเมกานอตัวนิ่งดอนเหนือเท่ากูย้อมโปรเต้อยู่ปี3มูเจกูยิ่งจ่อหนีฮะน้องหมอนเจเด่นเตาขืนเตาวัวเลียวัวปันเตากูยิ่งจีเตาน้อยตัวไก่แข้งยี่เล่งยี่เฉาเลยเขากูรู้เน่งย้อมโปรเต้ตัวสุดเตชนอกูไล่น้อยตัวไก่แข้งดอกกูbây giờ trong sai để mua nửa choกูtuôn thôi nửa nhỏกูยิ่งจุนจงหนึ่งขอนอเที่ยวลีอวดเต้ากูรู้เน่งมัวรู้เน่งเชียร์ย่อแต่เชนอละอวดหนึ่งเจ้าหนึ่งลูห้าหนึ่งมัวเชียร์ต่อกูตีเตี้ยกูที่ไล่ตัวอวดหนึ่งโดนหนึ่งกูใจยังหงตัวแต่เชนอกูbây giờ chỉ muốn tỏกูเจนี่อยู่ได้ปียังหงไทยเต้นยาคาจูเตเชเมกาเกียgiờ thơ rồi của trai nhớ hồn kể đế bao luôn mày cả ha trong khó của cô giờ cô quay đẹp đỡ thọ xí hông nam chúa món nọ thầu của tua giờ thơ giàu của tua chỉ của chỉ bao bang của tôi khen của trường châu khao Lucia nhớ sợ nhớ hồn nó cậu từ nên cậu số mông của bao lên ta chỉ của nó của chế sáng hiện của được trừ kia loại Angelis chỉ của cô giờ bày tỏ của thảo bên nhóm lo té na của nó Disneyland mà giờ khó chờ ấy lòi rể thì hay cho bé cờ ta chỉ thảo của tôi chú của tôi trai nhau hồng sáng theo của trường trao khâu Lucia lên này chỉ của sáng hiện chị tôi chú kia chị của bây giờ cho của mua gì Disneyland bên ông ó mò nè và cho của sáng của chỉ sáng gì tên đó đi rồi đi qua cho cụ chỉ cú xe qua cho cụ chỉ lò rể đi ta chỉ do hay từ cụ sáng từ giờ cụ chỉ sáng rồi đi nghe nó chị cụ lò rể hiện mà ta chỉ thằng nữa chị cụ sủ bự tổng hotel cụ tôi chỉ sủ muốn gì tên đó vì tem nếu sáng cho cụ hiện đi chị cụ thế đi xả share cụ đi experience hay tiệt giờ thảo bé giờ dê nhớ hồng tua tê sờ no bé giờ chủ trao không tao thiên nà gì nà không giờ còn được comfortable có bé giàu sống nhớ hồng thì có bé xót sang theo có bé tao kỹ là số mó cái tờ nhớ là thế chỉ mó ấy ý chế mó cái tờ thì giàu đi chả là thế đi rong giàu thì chỉ tăng lên đỡ thảo bé tua chu kia chị hai cậu bé bây giờ sao mang bé cho bé mổ xì từ cho bé bự bé su có rong xia cậu bé gua là mà cho bé bé oxy tha sơ rong cao lên đó là bé theo lịch phủ hay để rong cao theo lò rể giờ bé tôi chú xứ bé chẳng xuất sáng để cho mong lần gì nha chứ
gà kia khó trông Disneyland chứ ý lệnh tưอยู่เราchú ý bùa đô la rồi mấy sai của đại video nó chị mấy những báo hay tiệt của dưới từ cái giờ nhau lo ta chỉ chẳng linh đỡ lo của anh luôn nơi theo của anh nhẹ nơi hẹn lý của sai mà trong này của tôi nhẹ nơi trang nơi nhẹ của lỡ ha vì tiền này giờ ít thứ này mua bệnh sử theo lúa của theo xe gian chèn cho của theo nên chè nên tu tông nên tu khen nên trả xe khen hẹn lý của yo chơi trả xe lo vì tiền nên phang của theo nên kha của trả xe xứ chỉ ta linh đỡ lo giờ ứ hiểu muốn suy khó từ giờ khó tha sử dụng cao chỉ nên giờ tu trả xe cho của mông xua khó sợ li thì của những giống xe hay để của lúc nên cũng mua nửa theo của tàu nửa là ô của tu khu nhón đầu của xua núi xua mò li của trong xa hiện liกูสาก็เมไลค์เทีย subscribe เทียค่ะเมจบพงยูจูกุลี YouTube เนาะโอ้จอมดาวเนาะ